Tiếp theo chúng ta sẽ chỉnh bias trên đầu AD là hợp tác của hai hãng Akai và Dayton. Đầu này có số hiệu là GXZ9000. Chúng ta nhìn trên mặt máy thì chỉ có duy nhất một cái núm bias và không có núm nào liên quan đến nút chỉnh bias này cả. Như vậy là các cái đầu đơn giản như đầu này là họ chỉ có một nút chỉnh bias và chỉnh cũng khá đơn giản, là trực tiếp bằng tai nghe của người ghi băng. Chúng ta nối tín hiệu ghi băng vào trong máy và đầu vào line in của máy, sau đó là cho băng vào. Chúng ta bật tín hiệu ghi băng, cho tín hiệu ghi băng vào. Như vậy là tín hiệu ghi băng vào. Chúng ta chuyển sang nối monitor đây. Như vậy là tín hiệu đã vào. Thế bây giờ chúng ta vẫn ấn chế độ ghi bình thường. Ghi là chúng ta ghi test thôi. Ta chuyển sang chế độ monitor, chuyển sang chế độ của băng. Đây là chế độ suộc, chế độ băng đây. Như vậy là căn cứ vào tín hiệu của băng phát, nó ghi là phát luôn vì đây là máy 3 đầu từ. Chúng ta chuyển bias, chúng ta test, chúng ta vặn ngược chiều kim đồng hồ về đây thì là lợi tiếng test nhiều nhất, tiếng bass thì nó sẽ ít hơn. Chúng ta chỉnh ngược lại thì là test bớt, bass lại tăng. Chúng ta cứ chỉnh như vậy đến bao giờ chúng ta nghe được. Ví dụ ta chỉnh hết cỡ với này, test là kém nhất và bass là lợi hơn. Như vậy là tiếng thì nó sẽ bị xịt. Chúng ta cứ chỉnh đến mức nào mà tai của người nghe chấp nhận được, cân bằng giữa bass và test, thì ta để cái mức bias giữ nguyên vị trí này. Lúc đó là chúng ta sẽ tắt đi. Cho nên vậy là chúng ta sẽ tắt cái nút ghi đi và chúng ta sẽ tua lại. Chúng ta stop và chúng ta sẽ tua lại từ đầu. Lúc này chúng ta sẽ giữ nguyên cái bias và chúng ta sẽ ghi băng. Thì lúc này là với cái bài hát tín hiệu vừa rồi thì cái bias này là chấp nhận để ở vị trí này là nghe là hay nhất. Với bài hát khác thì chúng ta có thể là vừa ghi băng và phát tại chỗ bằng băng với cái đầu từ 3 đầu từ này, và chúng ta cũng lại chỉnh cái bias này làm sao cho tiếng của cái bài hát đó là vừa tai nhất. Nhưng mà như vậy thì quá phức tạp. Chính vì vậy là với một đĩa hoặc một băng thường thì nó có cái tính chất là nhạc giống nhau. Do vậy là chúng ta chỉ cần chỉnh một bài hát thôi, giờ để nguyên cả đĩa, để nguyên cả cái suộc đó vào trong băng, chỉnh theo cái bài đầu tiên. Như vậy là bây giờ chúng ta bắt đầu ghi băng. Sau khi bias để nguyên vị trí này là chúng ta bắt đầu ghi. Chuyển sang chế độ, chúng ta chuyển chế độ ghi, ấn sang nút băng. Như vậy là qua cái đoạn trắng đấy, bắt đầu là tín hiệu của băng phát.